biết đến Thanh Hóa qua những địa điểm du lịch nổi tiếng như Sầm Sơn, Thành Nhà Hồ, Suối Cá, Thần Cẩm Lương. Nhưng ít ai biết được, giữa những danh thắng tuyệt vời này, đâu đó vẫn còn lưu giữ những nét mộc mạc, hoang sơ của Việt Nam. Hồn quê đọng lại trên những ruộng lúa vàng ươm, những mái dạ còn thơm mùi lúa chín và đàn trâu thung dung gặm cỏ. Hà Lĩnh là xã miền núi nằm ở phía tây nam của huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa. Cùng với sự phát triển nhanh chóng của đô thị, nhịp sống dần trở nên sôi động hơn, hiện đại hóa hơn. Thế nhưng, qua bao thăng trầm, Hà Lĩnh là địa phương hiếm hoi còn lưu giữ lại những giá trị văn hóa truyền thống quý giá, được bảo tồn một cách tự nhiên, mộc mạc và rất chân thành. Từ những con người chân quê yêu quý, trân trọng từng tấc đất, nếp nhà mà ông cha để lại. Bên cạnh sự ồn ào của đô thị, vẫn còn đâu đó nét bình dị yên ả nơi làng quê xứ Thanh. Những cánh đồng không chỉ là vựa lúa mà còn là mảng xanh bên cạnh những công trình hiện đại khang trang. Cảnh sắc làng quê yên ả và thanh bình cùng những cơn gió đồng đội mơn man làm dịu những toan tính thường ngày nơi phố thị. Những người nông dân tranh thủ ra đồng ngày nắng với nụ cười hồn hậu. Cuộc sống nhà nông nơi đây khá thanh bình với những chiều thả câu, buông lưới. Họ chính là những người đã tạo nên màu xanh ấm no trên đồng đất quê hương. Khi mặt trời dần xuống bóng, từng đàn cò lũ lượt kéo nhau về tìm chỗ nghỉ ngơi. Đàn bò lững thững về chuồng trong buổi chiều muộn. Con đường về làng quê hiện ra xa xa mờ ảo dưới những tán cây cổ thụ. Con ngõ nhỏ với những bức tường phủ đầy rêu phong cùng những con người chân quê tạo nên một bức tranh làng quê tuyệt đẹp. Tôi sinh ra trên những luống cày ở làng quê xứ Thanh, lớn lên từ hơi ấm ổ rơm. Hồn tôi thấm đẫm tình quê hương, chứa chan chất ngô khoai sắn nơi cầu ao của mẹ. Làng quê là nơi tôi gửi gắm ký ức đời mình. Với tôi, không có gì đẹp hơn phong cảnh làng quê. Đó là lý do tôi muốn lưu lại khoảnh khắc về làng quê. Những bức ảnh của tôi không chỉ là ảnh, mà có lẽ đó là lời tâm tình đối với quê hương.